Nghề công nhân nói chung và nghề bốc vác nói riêng là ngành nghề mà rất vất vả, phải chịu nắng, chịu mưa, chịu khổ nhọc, và hầu như là mọi người đều không thích làm những công việc này. Không những thế mà công việc này còn được coi là ở tầng lớp dưới của xã hội. Nhưng bản thân tôi tin rằng là ở đâu thì cũng có giá trị và ý nghĩa của nó, nghề nghiệp nào cũng thế. Vậy nên hôm nay tôi quyết định trải nghiệm 7 ngày làm bốc vác để xem tôi có thể học hỏi được gì từ nghề này. Được rồi, hãy bắt đầu cùng mình tìm hiểu về cái nghề này nào. Là một sinh viên đại học thì rất lâu rồi mình mới phải dậy vào lúc 6 giờ sáng để có thể chuẩn bị kịp cho ca làm lúc 7 giờ sáng của người công nhân bốc vác. Nếu để so sánh cuộc sống ở Hà Nội với nghề bốc vác thì mình thấy rất tương đồng nhau ở một điểm, đó chính là sự hối hả và luôn chân luôn tay của nó. Đúng là nghề tay chân, công việc của bốc vác như là đóng hàng, gói hàng và khuôn hàng, vác hàng, chuyển hàng đi nơi khác. Nói không hoa chứ vừa mới ngày đầu mình đã phải vác một đống hàng rồi. Những cái bao hàng như vừa rồi, mỗi bao phải tầm 120 đến 150 cân. Nếu mà không có bằng đấy người thì không thể nào mà lên được. Đó. Nhầm á. Nhưng như thế đã là gì so với các cô chú đã làm ở đây lâu năm. Mới ngày đầu mình phải công nhận rằng nếu bạn nào không có sức khỏe tốt thì không thể trụ được công việc này trong vòng mấy hôm đâu. Các bạn thấy không? Mỗi lần mà mình vác cái bao này, tùy là những loại vác của những cái bao mà ví dụ như bao này nó sẽ rơi tầm khoảng 40 cân. Còn như kiểu bao kia thì nhẹ hơn tí, là rơi vào tổng con này là 30 cân. Thì nói chung là những cái bao dạng này nó sẽ dao động từ khoảng 20 cân đến 50 cân. Và dân bốc vác chuyên ấy luôn luôn bốc những cái bao như thế này, có khi còn nặng hơn. Khi làm công việc này mình cảm thấy thời gian trôi qua thật là chậm, và mình chỉ ước rằng nhanh làm sao để đến giờ nghỉ thôi. Bây giờ cũng gần đến giờ ăn trưa rồi và chỉ còn có một chút nữa thôi, còn một chút công việc nữa là sẽ được ăn trưa. Rồi làm nốt nào. Hôm nay thì mình thấy trời nó cũng không nắng lắm nhưng mà nó khá là oi. Vậy là đã đến giờ ăn trưa và thực đơn hôm nay là cơm và trứng. Bạn cần phải ăn rất nhiều cơm để có thể có được cái năng lượng để làm việc cho buổi chiều. Bây giờ mình cảm thấy cực kỳ đói. Và rau, nhưng rau hình như là rau cua. Để mình nói cho các bạn biết nhé, kể cả đây có là món mà các bạn không thích ấy, các bạn vẫn sẽ thấy ngon thôi. Đói lắm. Mà nếu mà các bạn không muốn ăn thì các bạn phải cố ăn để chiều còn có sức mà làm. Với lúc này thì ngủ ở đâu không còn quan trọng nữa rồi, bởi vì việc duy nhất bạn muốn làm bây giờ chỉ là ngả lưng. Bạn phải tiết kiệm từng tí thời gian một, bởi giờ nghỉ trưa chỉ có 1 tiếng, bao gồm cả ăn lẫn ngủ thôi. Mình cũng đi ngủ thôi. Kiếm chỗ xem nào. Cái này có vẻ được này. Ok, bây giờ đi ngủ đây. Chiều gặp lại nhá. Và buổi chiều lại là một lần chiến đấu, đánh trận tiếp. Làm này tác phong phải rất là khẩn trương, không được bị chửi ngay. Và để làm được một video như thế này thì mất rất nhiều công và mất rất nhiều thời gian. Nên các bạn hãy nhớ bấm like, share, subscribe cho mình nhé. Và như vậy là đã hết một chuyến này. Trải qua sau một ngày bốc vác thì mình cảm thấy cái
Công việc này nó bào mòn sức khỏe của bạn rất kinh khủng. Thấy quần không? Bẩn hết này. Áo này. Đây, nhìn hẳn cái áo này. Tay đây. Cái này nó bào mòn da, sức khỏe với cả người mình kiểu nhớp nhớp, xương khẩu các thứ. Nó bào mòn thật là ghê gớm luôn, mà phải nói thật là bốc vác này nó là vất vả. Video này được quay vào tháng 5 năm 2020, có nghĩa là vào thời điểm hè nắng nóng gắt nhất. Và phải nói thật sự là đến ngày thứ hai, trời nhiệt độ rất cao, mình không muốn đi làm một chút nào. Hôm nay là ngày thứ hai và ngày hôm nay rất là nắng nóng, nhiệt độ có thể lên đến 35 độ C. Và hôm nay mình đã chuẩn bị một chiếc găng tay để mối tay nhá, để có thể làm việc nó năng suất hơn và đỡ đau tay hơn. Nhưng mà các bạn hãy để ý xem sau 7 ngày thì cái găng tay này nó sẽ biến thành như thế nào. Lúc này thì những gì duy nhất mà mình muốn chỉ là ở trong nhà và đóng gói hàng. Đây nè, xong một gói. Với thời tiết này thì việc uống một cốc nước lọc mát lạnh cũng giống như là đang ở trên thiên đường vậy. Nhưng công việc là công việc và mình vẫn phải ra ngoài nắng bốc hàng, vác hàng thôi. Được rồi, mới chỉ có 2 ngày mà có vẻ các bạn đã rất sốc về cái sự vất vả mà những người công nhân bốc vác phải trải qua. Nhưng mà tin mình đi, như thế này chưa là gì đâu. Hôm nay vào ngày thứ 3 và nhiệt độ bây giờ rơi vào khoảng 36 độ C. Trời cực kỳ nắng nóng. Nhưng mà nhìn kìa, kia mới là các cô chú bốc vác kiểu hàng riêu luôn đấy, bốc vác hàng riêu. Thấy không? Các bạn, theo như các bạn nhìn thấy thì các cô chú ấy phải bốc vác hàng trăm bao hàng như thế mỗi chuyến xe. Và các bạn biết các cô chú ấy được trả bao nhiêu tiền cho mỗi bao hàng không? Các bạn sẽ bất ngờ đấy. Nhìn bao hàng kia đi. Đó, so với cơ thể chú ấy, bao hàng đấy thật là khác biệt. Và chú ấy chỉ được nhận 2.000 đồng trên mỗi bao hàng. Một bao hàng 2.000 đồng. Thấy cái giá của nó rẻ mà không? Ngày 4 và nãy giờ cứ phải gần 10 bao như vậy lên xe. Và qua công việc này thì mình càng cảm thấy khâm phục họ hơn. Bởi vì họ biến công việc này không chỉ đơn thuần là công việc chân tay, nhưng thực ra đòi hỏi suy nghĩ và cái đầu rất nhiều để có thể khiến công việc trở nên nhẹ hơn. Thế nên là các bạn cứ thử làm cái phép tính rất là đơn giản xem. 2.000 một bao. Vậy thì bao nhiêu bao một ngày mới đủ ăn? Bởi vì ở công việc này để mà có thể nâng được một bao hàng như thế thì phải vận dụng sự uyển chuyển, linh hoạt của cơ thể. Hóa ra mình cứ tưởng đây là công việc chỉ liên quan đến chân tay nhưng cũng cần cái đầu đấy. Nhưng cái điều mà mình khâm phục họ hơn đó chính là ý chí làm việc của họ. Các bạn thử tưởng tượng, bây giờ các bạn chỉ cần đứng ngoài trời nắng khoảng 5 đến 10 phút là đã thấy choáng váng rồi đúng không? Còn các cô chú thì phải đứng hàng giờ đồng hồ và chuyển chất hàng lên xe trong một thời gian rất là dài. Phải công nhận rằng sức chịu đựng của những người công nhân bốc vác tốt thật. Không chỉ thế, bên trong cô chú ấy còn tồn tại sự chịu đựng nhẫn nhịn mà các bạn không thể tưởng tượng nổi. Còn khi mà các bạn làm những công việc tay chân như thế này thì người chủ doanh nghiệp sẽ là người mắng các bạn một cách thậm tệ nhất. Nếu mà bạn phạm sai sót thì bạn sẽ bị mắng, chửi, thậm tệ không ra một cái gì cả. Nhưng mà vì đồng tiền và miếng cơm manh áo nên các cô chú ấy vẫn chịu đựng, nhẫn nhịn. Và mình có thể đồng cảm được với điều đó. Bởi vì mình xin nói thật với các bạn là đây không phải là lần đầu tiên mình làm công nhân bốc vác.
Hôm nay là ngày 6. Và thực sự thì đây là công việc kiếm tiền đầu tiên của mình, và mình đã làm công việc này từ năm lớp 10 rồi. Cứ mỗi khi hè về, mình vẫn còn nhớ là bố mẹ mình lại đẩy mình vào một xưởng nào đó để đi làm. Mà phải nói thật, trong thời gian đó thì mình cảm thấy nó dài đằng đẵng. Ngay lúc đấy mình chỉ muốn quay lại trường học một cách nhanh nhất có thể. Lúc đó thì mình mới nhận ra được cái giá trị của việc học và cái giá trị của đồng tiền kiếm nó không hề dễ dàng một chút nào cả. Ngày trước mình cũng tiêu hoang lắm các bạn ạ. Nhưng mà từ khi mà mình được tiếp xúc với cái nghề này ấy, thì mình dần dần biết quý trọng đồng tiền và biết quý trọng thời gian hơn. Và hơn hết là mình quý trọng con người hơn. Ở công việc này thì mình đã học được rất nhiều điều, kể cả kỹ thuật cho đến ý chí. Và nhờ đó mình mới biết công việc nào cũng có cái hay, cái giá trị và cái đáng quý mà nó mang lại. Và những con người đang làm công việc này là những con người thật thà, chân chất, và phải nói rằng họ rất lạc quan. Kể cả mình không chắc là mình ở trong hoàn cảnh của họ phải làm công nhân bốc vác suốt đời, mình có thể lạc quan được như Và đây vậy là không? đôi găng tay của mình sau 7 ngày làm công nhân. Các bạn có thể thấy nó tàn phá tại đôi tay của các bạn chưa? Các bạn cứ tưởng tượng đây là đôi tay của các bạn sau 7 ngày nó sẽ như thế này. Nhưng họ vẫn luôn luôn nở một nụ cười tươi, thật là khâm phục. Và chính nhờ công việc này mình mới biết là phải học, phải có kiến thức thì mình mới có thể làm được những công việc mà nhàn hơn về mặt tay chân. Nhờ công việc này mà mình đã biết quý trọng và thấm thía cái cuộc sống mà bố mẹ mình đem lại cho mình, nó không hề dễ dàng một chút nào cả. Thật ra qua video này mình chỉ muốn khuyên các bạn là hãy quý trọng tất cả những gì mình đang có và những người các bạn sẽ gặp trong tương lai. Dù là ai, dù làm nghề gì đi nữa, thì mỗi người đều có một đặc điểm đáng quý, đáng trân trọng. Sau khi nhìn lại thì lời cuối cùng con muốn gửi là cảm ơn bố mẹ vì đã nuôi dạy con theo cách này. Công việc này đã thay đổi cách nhìn nhận của con về cuộc sống và khiến con trưởng thành hơn rất nhiều. Con chỉ muốn cảm ơn bố mẹ.